cái trước. Ở nay bữa nay chiều nay nước lớn, bữa mình đi nước. Bữa nay mình đi nước lớn. Ừ. Hát mà hát là nói gì không à? Hát hả? Nghe câu hát. Uống nước mặt. Tại xương cái gì hết không? Từ buổi quen nhau em tưởng trời chanh nghe những màu xanh trên dòng sông dầm. Thượng lộ bình an. Hạ lộ bảo tàng. Em quên ngay tình em đó rồi, năm tháng xa nhau như còn sông nhỏ trong lòng. Giác Bình Dương ở bên kia vỗ tay rồi. Cảm ơn mấy con nha. Dòng nước trong xanh soi ánh trăng rằm, mấy mươi năm sông cùng xa ra trần, là mấy nhiêu lần chở nặng chiến công. Màu xanh vơi hơn lớn lên trong bom gặp sông dỗ mưa dầm, mưa giàu có tình mẹ chắc chiêu. Dòng sông tôi yêu chở nhiều nhung nhớ. Dạ chào bà con cô bé ở đây hết nha. Quá ơi, ơi sóc về nè. Nó có sóc mới về. Không, con là cô bé Sài Gòn tay đạn thôi, tôi nói con vậy. Không, đằng trước cũng mới sóc mới về kìa. Dàm có yêu thương như tình em gái nhỏ, vẫn ở bên anh không rõ từ bao giờ. Long An ơi, chung thủy đợi chờ. Long An gì? Quê hương em là bài ca bất tận. Trung dũng kiên cường đánh giặc toàn dân. Qua dàm cỏ đông lại nhớ dời Tân Trụ, hỏi nơi nào không mang kỷ niệm quê hương. Mát mát đau thương càng cao dòng hát, cay đắng mặn nồng vẫn hơn ngát tình quê em. Được máy anh lấy cái máy vừa, anh quay anh biết vừa, rồi. Vừa chạy sườn có tiền mà vừa được ca cho nghệ nữa anh. Máy em đang live stream. Nè, cái này cũng đang live nè. Đang live stream. Gió lên đi cho tình ta sai ước mơ. Bể lâu mong chờ anh trăng đôi bờ. Người đi hương nhớ nhớ quê hương, thấy chung dư vẹn tình sắc son mến yêu. Dòng sông quê hay dòng sữa mẹ hiền, chở che bom đạn nuôi đàn con yêu khang nằm. Nó cào quá trời rồi anh kìa. Đó, lên tới ngay chỗ đằng ca đệ tử kìa. Quay anh thôi, quay bên đây mà. Em đang quay anh đó nhưng mà nó cản không thấy luôn nè. Rồi đó, đúng rồi, ok. Có quá mấy cục kẹ đâu. Cục kẹ sao? Đó, trời ơi, coi kìa. Ồ, xuống đây vui ghê luôn, chưa ấm ai vậy anh chưa? Chết, ba ngủ của mày. Chào bà con. Ôi, hay quá chị ơi. Cho kéo mạng đây. Sao em kêu anh Điệp? Đợi nó cao cơ à? Cao cơ. Cao cơ hả? Ai cho bà lên giữa chừng? Đỡ má à? Mình còn dưới cái sao cả nhà mình không ca nữa? Nghe mình không thương ca, mà. Có đi ca đi chạy. Hả? Đi ca đi. Ờ, vui lắm nhờ. Mình vui lắm. Đồ mình ca đi. Con chào cô.
Ui trời ơi trời. Giờ tao mình ra nha. Giờ tao ra nha trưa. Dạ. Em ơi từng giọt lệ rơi như từng cơn mưa tưới vào lòng anh, những giọt sầu thương u ân. Khóc nửa đêm chăn chăm vô dành lần sau cuối, để rồi mai đây dù mình tiếc nuối cũng không. Chị Quyền ơi, chị đi lộn xe rồi, chị phải đi xe của em mới đúng. Trời tôi đang cá. Quên mẹ. Trời đất ơi, kìa. Ôi dàm cỏ đông ơi hỡi dòng sông, biết xanh biên biết chẳng đổi thay, dòng đuổi pháp đi rồi xâm lăng, dắt đi đời dắt sông càng xanh trong, dắt đi đời dắt sống càng xanh trong. Vào lòng anh đằng sau cuối, để rồi mai đây dù mình tiếc nuối cũng không còn. Anh mở cái camera kia. Lần này nữa thôi gọi là chia sẻ vui buồn, để một mai đường đời chia hai ngả, khóc hay cười cũng chỉ có một mình em. Khóc nửa đêm những dòng lệ nghẹn ngào, anh sẽ đến bên em để tự tay lau dòng nước mắt. Đường đau sầu anh sẽ nói cùng em, khóc nửa đi em cho vơi sầu với tôi. Hay quá Miểu ơi. Cảm cầu ơi. Miểu ơi hay quá Miểu quá. Rồi, xin tha cho anh lời nói yêu đầu, cùng màu hư xanh anh viết cho em. Duyên kiếp ngăn đôi hai đứa mình rồi, mà nhớ chỉ cho em buồn, càng người thêm bao nhớ thương. Em chúc cho anh đẹp mối duyên đầu, cùng người anh yêu quyền quý cao sang. Em biết thân em phận gái nghèo hèn, mà lỡ thương yêu ai rồi cầm bằng như áng mây trôi. Quất cái đoạn cuối luôn, vô con sáo luôn, chắn hết luôn, tay chảo rồi. Xin trả cho anh màu hư xanh kỷ niệm, như chính tay em chôn liệm mối duyên đầu. Lời nói yêu thương khai tiếng nói quyền cầu, cầu mong anh tròn duyên lừa bên một người không phải là em. Cầu mong anh sẽ khắc buồn tim, hãy cố quên đi chuyện của đôi mình. Hai em đã quên anh trong âm thầm giông tương. Nó chở vô, xe vô. Còn xa chút. Duyên kiếp ngăn đôi tình đầu hôi dở mộng, hy vọng ngày qua thành tiệc giọng của bây giờ. Trời đất xa xưa như đổi tiết khai dời, khiến cho đông dục tàn cây hương lá chết, cùng nghe lòng mình lạnh buốt lạng da. Bởi kiếp em nghèo nên anh đẹp dạ với người ta, dẫu xe qua chợ về nhà cao cửa rộng. Giờ chỉ còn mình em một bóng, đêm bước độc hành cô quạnh giữa trời đêm. Chiếu Cà Mau nhuộm màu tươi thắm, công tôi cực lắm mưa nắng dài dầu,
chiếu này tôi chẳng bán đâu, tìm cô không gặp họ, tìm cô không gặp tôi gối đầu mỗi đêm. Ghe chiếu Cà Mau vừa cắm sào trên bờ kênh Ngã Bài, sao cô gái năm xưa chẳng thấy ra chào. Cửa vườn nhà cô đã khóa kinh tử hôm nào, tôi vác đôi chiếu bông từ dưới ghe lên xóm rầy, chiếc áo nhuộm bùn đã lắm tấm dốt mồ hôi. Cửa nhà cô sao trước vắng tanh, gió lạnh chiều đông bỗng dạo lên tiếng nguyệt cầm, như gieo vào lòng tôi một nỗi buồn thê thảm. Lên bông đốt rồi, mình phải lên bông thôi. Này mà thấy cái bông không? Người ta đã có đuôi rồi, chiều chăng đâu ấm bằng người tình chung. Một mình vác cặp chiếu bông, đợi chờ chi nữa uổng công đợi chờ. Đúng. À, bà cho cái chị đó tiền. Để tiền nghiệp. Em bà. Anh đến quê em giữa mùa bông súng trắng, giữa đồng bừng mưa nắng dày dầu. Dù trực khăn xôi tàu dắt chân đầu, nhưng đường quê ta đó họ, nhưng đường quê ta đó nơi nào cũng lối đi. Tôi gắn tay đèn hả? Sao quên ta? Là bắt hai ca nhạc một tiếng. Đúng rồi. Đi trong đây là ca nhạc đó nó mới. Tự nhiên quên cái tựa nó rồi. Xin chào các bạn, chúc các bạn một buổi chiều tuyệt vời. Xin hẹn ngày gặp lại. Còn Phụng xin chào. Giờ đi vô này.